Stress là một phản ứng tự nhiên của cơ thể mà tất cả chúng ta đều trải qua. Nó có thể bảo vệ tính mạng của chúng ta trong những trường hợp nguy hiểm như khi gặp thú dữ, hay giúp chúng ta trở nên mạnh mẽ hơn khi chúng ta vượt qua các thử thách lớn như là các kỳ thi hoặc là phỏng vấn xin việc. Tuy nhiên, nó cũng có thể là một kẻ giết người thầm lặng, gây ra những trường hợp như đột quỵ, nhồi máu cơ tim, giảm khả năng sinh sản nếu chúng ta không biết cách quản lý stress một cách hiệu quả. Vậy cơ thể đối phó với stress như thế nào và làm cách nào để kiểm soát stress một cách hiệu quả nhất để chúng ta có thể có một cuộc sống bình yên, hạnh phúc và yên lành? Chúng ta sẽ có được câu trả lời trong video lần này. Chào mừng các bạn đến với kênh Sống Trọn, nơi mình chia sẻ những kiến thức khoa học, chăm sóc sức khỏe toàn diện cũng như những kinh nghiệm mình học được trong quá trình phát triển bản thân. Mình là Hương Trần, làm bác sĩ y học cổ truyền. Hiện tại mình đang theo một khóa học để trở thành huấn luyện viên sức khỏe Health Coach tại Viện Nghiên cứu Dinh dưỡng New York, Hoa Kỳ. Mình hy vọng các bạn có thể tìm thấy những thông tin bổ ích và thích hợp cho bản thân và có thể áp dụng cho những người thân yêu xung quanh bạn. Nhấn nút đăng ký sẽ giúp ích rất nhiều cho kênh cũng như tạo cho mình thêm nhiều động lực để cung cấp các thông tin mà bạn đang cần. Còn bây giờ thì chúng ta bước vào nội dung chính nhé. Bạn sẽ chạy hay chiến đấu khi gặp tình huống này? Thật ra trước khi chúng ta kịp suy nghĩ thì cơ thể đã bật lên một chế độ gọi là chạy trốn hay đấu tranh. Tim chúng ta sẽ đập nhanh và mạnh, dồn máu lên não và cơ để cung cấp sức mạnh cho cơ thể. Não phản ứng như điện xẹt để đánh giá thiệt hơn là mình nên chạy hay chiến đấu. Cơ thể tiết ra những hormone như cortisol, adrenaline làm tăng nhịp tim, tăng đường glucose trong máu để cung cấp cái nhiên liệu cần thiết cho tim, cơ, não. Các hoạt động không cần thiết tại thời điểm stress như là tiêu hóa, đào thải độc tố, các hoạt động chuyển hóa, sinh sản sẽ được ngừng lại để tập trung cho việc sống còn. Khi cơn stress đi qua, cơ thể sẽ quay về một trạng thái bình yên. Tim, não, cơ sẽ được thư giãn ra và cơ thể trở về trạng thái hoạt động bình thường. Các hoạt động thứ yếu sẽ được ưu tiên như là tiêu hóa, chuyển hóa, chữa lành, sinh sản, tùy theo các hoạt động nào mà cơ thể bạn đang cần nhất. Các phân tử BDNF trong não, đây là những phân tử giúp tạo những liên kết mới và những tế bào mới trong não, chỉ có thể hoạt động khi cơ thể ở trong trạng thái bình yên này. Mình có giải thích nhiều hơn trong cái video về các thức ăn cho não, bạn có thể tìm hiểu ở đường link ở bên dưới. Ở cuộc sống hiện đại, chúng ta có quá nhiều stress và cơ thể rất khó trở về trạng thái bình yên vì đôi khi chúng ta còn không biết là chúng ta đang đối diện với stress hoặc là có quá nhiều stress xảy ra và chúng ta trở nên chai lì, chấp nhận đó là một thực tế của cuộc sống mà không chủ động thực hiện các biện pháp để quản lý stress dẫn đến stress mãn tính hay các bệnh thực thể khác. Stress là khi kẹt xe, xếp hàng chờ đợi, lo nghĩ tài chính, so sánh và ghen tị về con cái hay tài sản, tranh cãi với người nhà, đồng nghiệp, thất tình, sợ hãi về tương lai hay sự không chắc chắn, suy nghĩ tiêu cực, sự cô đơn, không thấy mục đích của cuộc đời, mắc kẹt trong một công việc hút linh hồn của bạn mỗi ngày, hoặc các thức ăn uống có quá nhiều caffeine, đường, chất cồn, thức ăn nhanh và chế biến sẵn. Còn nhớ cái ngày mà chúng ta thức dậy cao có vì hôm qua đi ngủ trễ, bước chân trái xuống giường bị đập đầu gối vào thành giường, cãi nhau với người nhà, lấy xe đi làm thì kẹt xe. Và trong khi đó thì trong đầu vẫn diễn đi diễn lại cái nỗi bực dọc vào lúc sáng. Khi tới nơi, máu lên tới não, đường glucose đã lên tới nóc, phừng. Chưa kịp trở về trạng thái bình yên thì bạn đã nhìn thấy boss, sếp đứng đó với khuôn mặt rất là hình sự. Có thể bạn sẽ thấy là câu chuyện này nó hơi quá mức, nhưng mà thực tế mình chỉ muốn nhấn mạnh rằng mỗi ngày cơ thể chúng ta có thể bật cái chế độ stress lên từ 10 đến 50 lần. Đôi khi chúng ta không biết hoặc chúng ta không kịp phản ứng với stress để trở về trạng thái bình yên. Lâu dần khi đường glucose trong máu tăng và không kịp trở về trạng thái bình thường thì sẽ dẫn đến tình trạng kháng insulin hay tệ hơn là bệnh tiểu đường. Tim đập nhanh, mạch máu giãn nở, trong khi stress liên tục sẽ dẫn đến những rối loạn về tim mạch,
tăng huyết áp, các cơ quan thứ yếu liên tục bị ngắt quãng dinh dưỡng như da, móng, tóc sẽ trở nên khô đỏ, khả năng sinh sản sẽ bị suy giảm hoặc rối loạn. Vì khi cơ thể stress, các hoạt động sinh sản sẽ được hạ xuống là thứ yếu. Hệ miễn dịch sẽ suy giảm và rối loạn. Đường tiêu hóa không hoạt động tốt, mất ngủ, ngủ không yên và một số rối loạn khác. Mục tiêu của chúng ta là nhận ra cơ thể đang trong chế độ stress khi một sự kiện nào đó xảy ra và áp dụng những phương pháp quản lý stress hiệu quả càng sớm càng tốt. Mỗi người chúng ta là một cá thể rất là đặc trưng. Mỗi một phương pháp sẽ phù hợp với từng cá nhân khác nhau. Mình sẽ liệt kê và giải thích các phương pháp mà chúng ta có thể áp dụng khi chúng ta nhận ra cơ thể đang trong chế độ stress và các phương pháp mà các bạn có thể thực hành mỗi ngày để trở thành thói quen giúp cơ thể khỏe mạnh hơn, tinh thần kiên định hơn để đối phó khi mỗi cơn stress ập tới. Các bạn nên thử qua các phương pháp và tìm ra một phương pháp tốt nhất, phù hợp nhất. Đầu tiên là khi các bạn nhận ra cơ thể mình đang trong chế độ stress, các bạn có thể hít thở sâu, đặc biệt là phương pháp thở bụng, hay thở 4-7-8, hay thở thư giãn được chứng minh là sẽ bật chế độ bình yên trong cơ thể chỉ trong vòng vài phút. Mình sẽ để đường link ở bên dưới. Tiếp nữa là các bạn có thể ép cơ thể mình mỉm cười và gượng cười. Đây là một hành động rất là gượng gạo, nhưng khoa học đã chứng minh là cơ thể sẽ nhận ra được tín hiệu thư giãn khi chúng ta mỉm cười. Khi các bạn áp dụng lâu dài thì cơ thể sẽ tự động chuyển hướng suy nghĩ tích cực hơn và thư giãn mỗi khi tín hiệu stress trong người bắt đầu bật lên. Tiếp theo là những thói quen mà bạn có thể thực hành mỗi ngày để rèn luyện một cơ thể khỏe mạnh và một tinh thần kiên định để giải tỏa stress một cách lành mạnh nhất. Tránh các thức ăn có quá nhiều đường và các thức ăn nhanh, giảm lượng caffeine và lượng cồn trong thức ăn uống, cung cấp dinh dưỡng đầy đủ cho cơ thể với nhiều lượng rau củ, đạm và chất béo tốt. Tập thể dục thể thao, ngủ đủ 7-8 tiếng mỗi ngày và thực hành các phương pháp lành mạnh trước khi đi ngủ như tránh xa màn hình ít nhất 1 tiếng trước khi ngủ. Thiền, yoga giúp bình tĩnh tâm trí, tăng chánh niệm, tăng khả năng nhận thức, giúp chúng ta sống ở hiện tại và nhận ra cơn stress sắp tới để sẵn sàng ứng phó một cách lành mạnh nhất. Tham gia vào các hoạt động yêu thích như làm vườn, âm nhạc giúp chúng ta tạo một khoảng không gian riêng cho bản thân, ngăn cách chúng ta với cuộc sống bận rộn thường nhật trong một khoảng thời gian nhất định, tăng cảm giác vui vẻ và hài lòng với cuộc sống của mình. Dành thời gian chất lượng với gia đình, bạn bè, thú cưng để xây dựng một mạng lưới hỗ trợ tinh thần cần thiết. Sắp xếp thu dọn không gian sống. Một không gian sống thoáng đãng, sạch sẽ góp phần rất lớn vào tâm trạng của chúng ta. Mình thực hiện lối sống minimalist, tức là lối sống tối giản, chỉ cho phép những cái thứ nào mà thực sự cần thiết bước vào ngôi nhà của mình để tạo không gian cho sự bình yên, hạnh phúc và yên lành. Lên kế hoạch cho một ngày, tuần, tháng hoàn hảo. Thật ra nó là hoàn hảo, nhưng nó không phải là một kế hoạch cứng nhắc, nó có thể thay đổi. Nhưng khi chúng ta lên kế hoạch sẽ giúp chúng ta nhìn rõ hơn và ưu tiên những việc gì thật sự cần thiết để bước vào cuộc đời của chúng ta, giúp chúng ta có một sự chủ động trong thời gian, làm giảm stress khi đối diện với trách nhiệm, cũng như là tránh các việc stress khi chúng ta quên một sự kiện nào đó. Chia sẻ công việc với những người xung quanh. Mình từng là một đứa rất là ôm đồm và làm tất cả các công việc vì có thể là mình sợ những người khác làm không đủ, không đúng, hoặc là mình muốn cảm giác là mình quan trọng, mình làm được tất cả những công việc này, nhưng nó tạo ra những kết quả rất là xấu đối với cơ thể cũng như tinh thần của mình. Chúng ta nên học cách nói không và chia sẻ các công việc cần thiết mỗi ngày. Nghỉ ngơi thường xuyên, đôi khi chỉ cần 5-10-15 phút tĩnh tâm lại và hít thở sâu cũng giúp cơ thể chúng ta reset, là tái tạo lại trong cái ngày bận rộn thay vì lướt mạng xã hội. Vì đôi khi lướt mạng xã hội sẽ tạo thêm
một stress nữa cho cơ thể khi chúng ta đọc những thông tin chúng ta không thích, hoặc là những thông tin sẽ làm cho chúng ta bực bội. Chúng ta có thể đặt báo thức vài lần trong ngày để nhắc nhở bản thân mình cần thở, cần tĩnh tâm, cần chăm sóc bản thân mình. Journal, viết nhật ký để chúng ta hiểu rõ bản thân, hiểu rõ những cảm xúc đang xảy ra, đả thông những suy nghĩ. Và nó giống như một người bạn đồng hành mỗi ngày, giúp chúng ta khám phá bản thân ở một góc nhìn khác để tạo cho chúng ta một nền tảng tinh thần vững chắc. Thay đổi cách nhìn nhận vấn đề. Đôi khi việc thay đổi nhìn nhận vấn đề sẽ giúp chúng ta cởi mở hơn và chấp nhận một số việc đến với cuộc đời chúng ta như là một việc hiển nhiên. Mọi thứ không phải là không thể thay đổi. Quản lý stress hiệu quả ngay từ hôm nay để chúng ta có thể tận hưởng một cuộc sống hạnh phúc, tinh thần khỏe mạnh và cân bằng. Mình hy vọng các bạn có thể tìm được một phương pháp thích hợp và sống vui vẻ hơn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp các bạn vào tuần sau.